gọi là những khi không chiến thắng thằng AC rồi. Cố lên. AC đã thuộc về ta. Tỷ số bây giờ là 5-0. Chắc là bên mình sẽ thắng. Tỷ số là 7-0 rồi. Thì vui vậy. Thua. Phải nhìn anh em luôn. Cứng đó, trời ơi, đừng được gì đâu. Win. Đi lên. Bạn cứ làm các bạn gì kìa. Có thằng. Thôi. Thật là ngu.